Thanh Trúc kính chào quý vị. Ngày 1 tháng 3 vừa qua là ngày rất vui, ngày giấc mơ trở thành hiện thực đối với một học sinh Mỹ gốc Việt. Em Tạ Di Đan, một trong 10 bạn trẻ xuất sắc, được vào Tòa Bạch Ốc để gặp mặt và bắt tay với vị Tổng thống Hoa Kỳ, ông Barack Obama. Đó là nội dung bản tin mà ký giả Joseph Pimentel viết trên báo Orange County Register số ra ngày 4 tháng 3. Em tên là Tạ Di Đan, năm nay em 16 tuổi, em học ở trường Oxford Academy, thành phố Cypress, California. Trường Oxford Academy là số 1 California và one of the top schools ở Mỹ. Lúc Tổng thống bắt tay em, Tổng thống nói em là người hướng đạo tốt và người lãnh đạo cho tương lai. You are one of the future leaders of America, and I appreciate the work you have done for the community. So the president said he was a Cub Scout when he was younger. Lúc Tổng thống bắt tay em, Tổng thống bảo em là người hướng đạo tốt và là người lãnh đạo cho tương lai. Tổng thống còn nói ông từng là sói con khi còn nhỏ. Cuộc gặp chỉ diễn ra trong 10 phút tại phòng bầu dục, nơi làm việc của Tổng thống. Thế nhưng 10 phút ngắn ngủi ấy là khoảnh khắc quan trọng, nhớ đời đối với những người trẻ muốn sống một đời sống xứng đáng. So the president said he was là sói con. Em nghe Tổng thống, because it was a very brief moment when I shook his hand, I asked him for a fist bump, and he gave me a fist bump. Khi Tổng thống nói ông từng là Cub Scout, từng là sói con lúc còn trẻ, thì em thấy thật là thấm, nên ngay khi bắt tay ông, em đã xin được cụng tay với ông, và ông đã cụng nắm tay với em. Em thấy Tổng thống Barack Obama rất là thân thiện và khiêm tốn, giống như một cái người thân của em. Em thấy là em gặp Tổng thống Barack Obama một lần nữa được. Em vô cái Oval Office, em rất thoải mái ở trong đó, tại cái environment giống như cái living room đó, tại em thấy hình của gia đình Obama ở đó rất là dễ thương, giống như ở nhà em. Và em biết là em muốn làm một leader của Mỹ, cái là một cách là em làm được. Là một học sinh giỏi, Tạ Di Đan thi đậu vào lớp 7 của Oxford Academy, một trường điểm của California nói riêng và của nước Mỹ nói chung. Không chỉ có học lực xuất sắc, Tạ Di Đan còn là một hướng đạo sinh tháo vát của Liên đoàn Lam Sơn Hướng đạo Việt Nam tại thành phố Westminster, nơi ba mẹ đưa em xuống sinh hoạt mỗi cuối tuần. Em bắt đầu đi hướng đạo khi em là 6 tuổi. Đầu tiên bố dẫn em đi hướng đạo, em không hiểu hướng đạo, but then em bắt đầu appreciate. Em lớn lên đó rồi em bắt đầu thấy rất là hãnh diện em được đi hướng đạo. Em có nhiều bạn ở đó và em học rất là nhiều ở hướng đạo, giống như đi cắm trại rồi đi làm nhiều việc tốt. Em biết nói tiếng Việt. Tại mấy trường của em cứ nói là người Việt Nam, mấy trường bắt mấy em nói tiếng Việt không. Trong 10 năm em ở hướng đạo em thấy là em học được cái giá trị của người Việt Nam và người hướng đạo. Bây giờ em là Senior Patrol Leader, đội trưởng nhất phía Nam của Liên đoàn Lam Sơn. Có một điều khá bí mật mà đến giờ Tạ Di Đan mới chia sẻ, đó là nhờ sinh hoạt hướng đạo mà em trở nên dạn dĩ, tự tin và biết cách nói chuyện trước đám đông, một yếu tố cần thiết giúp em thành công với dự án phải hoàn tất nếu muốn lấy bằng hướng đạo Đại Bàng. Sau 2 năm chuẩn bị ráo riết, tháng 11 2015, Tạ Di Đan đạt danh hiệu Eagle Scout hướng đạo Đại Bàng, đẳng cấp cao nhất mà bất cứ đoàn sinh hướng đạo nào cũng mơ ước đạt tới khi còn trong độ tuổi dưới 18. Học lực xuất sắc tại trường, danh hiệu hướng đạo Đại Bàng tại đoàn, thành tích phục vụ cộng đồng là những điều kiện ắt có và đủ để một hướng đạo sinh được Hội đồng Hướng đạo Quốc gia Hoa Kỳ tuyển chọn vào gặp Tổng thống ở Tòa Bạch Ốc. Có rất nhiều thanh thiếu niên Việt Nam sinh ra và lớn lên tại Mỹ, được cha mẹ khuyến khích gia nhập BSA, Boy Scout of America, hướng đạo Hoa Kỳ hoặc hướng đạo Việt Nam tại Hoa Kỳ. Và cũng như BSA, hướng đạo Hoa Kỳ, không ít nam hướng đạo sinh Việt phấn đấu đạt danh hiệu hướng đạo Đại Bàng. Theo trưởng hướng đạo Tấn Lưu của Liên đoàn Lam Sơn Hướng đạo Việt Nam ở California, bản thân cũng có một con trai là hướng đạo Đại Bàng, thì muốn trở thành Eagle Scout, một thiếu sinh phải vượt qua những bước thử thách rất khó khăn. Eagle Scout là đẳng cấp cao nhất của hướng đạo. Ông nói, điều chắc chắn là một số các vị Tổng thống Hoa Kỳ như Gerald Ford hay George W. Bush chẳng hạn, đều là hướng đạo Đại Bàng khi còn trẻ. Một số nghị sĩ và dân biểu trong Quốc hội Mỹ cũng thế. Hướng đạo Việt Nam trực thuộc BSA, Boy Scout of America, cái Eagle Scout là đẳng cấp cao nhất của hướng đạo. Trong vòng từ 11 tuổi cho tới 18 tuổi, các em có thể lấy Eagle Scout bất cứ lúc nào nếu mẹ các em đủ điều kiện là phải xong 21 chuyên hiệu, tối thiểu là 13 chuyên hiệu bắt buộc của hướng đạo Hoa Kỳ bắt buộc phải lấy,
và 8 cái chi hiệu khác mình gọi là Utility Selective, là muốn chọn bất cứ cái nào cũng được hết, cho đủ 21 cái. Trong cái Eagle Project thì các em phải có đủ 21 cái chi hiệu, thì lúc đó các em mới apply được cái đẳng cấp đại bàng gọi là Eagle Scout. Và để được chọn vào tòa Bạch Ốc, được bắt tay vị nguyên thủ quốc gia như Tạ Di Đan phải là trường hợp đặc biệt. Đích thân báo tin vui cho Tạ Di Đan là ông Jeff Herman, châu trưởng hướng đạo Orange County, quận Cam, California. Ngày 1 tháng 3, ngay khi sắp sửa cùng 9 thành viên đại diện BSA hướng đạo Hoa Kỳ, tổ chức thanh thiếu niên lớn nhất và có môi trường giáo dục cũng như đào tạo lành mạnh nhất nước Mỹ, vào tòa Bạch Ốc trao bản phúc trình thường niên lên Tổng thống Obama nhân kỷ niệm 100 năm phong trào hướng đạo. Tạ Di Đan đã thầm cảm ơn bố mẹ bằng 2 chữ White House nhắn qua điện thoại. Em viết em rất là may mắn. Và em không có hãnh diện cho em, và em hãnh diện cho hướng đạo Việt Nam và người Việt Nam. Em realized that my commitment there then is not only to serve the community, but to also help develop the future leaders in America. Em nhận thức được trách nhiệm của em từ nay là không chỉ làm sao cho cộng đồng của mình phát triển, mà còn phải làm sao cho tương lai của nước Mỹ phát triển nữa. Hiện tại, đang là Senior Patrol Leader, đội trưởng nhất thiếu nam của Liên đoàn Lam Sơn tại thành phố Westminster, bang California. Ngoài việc học, Tạ Di Đan và cô em gái Tạ Ái Vi dành hết thời gian để sinh hoạt với hướng đạo Việt Nam cũng như với Navy Cadet, thiếu sinh Hải quân Mỹ. Join thiếu nam người ta là trong cái đường Eagle Scout rồi, và cái đường Eagle Scout là khó lắm. Không có bố mẹ của em và em của em Ivy, chắc là em không có ngày này. Ivy học ở Oxford Academy. Ivy trong senior patrollers của thiếu nữ của Liên đoàn Lam Sơn luôn. Bố mẹ hy sinh nhiều lắm, giúp đỡ em nhiều lắm. Bố mẹ cứ nói là khi mình làm cái gì đó mình phải cố gắng hết sức, mình phải giỏi. Even mình fail đó, không sao đâu, tại mình biết là mình cố gắng hết sức rồi. Bà Võ Thị Ngọc Lan, mẹ của Tạ Di Đan, chia sẻ niềm vui với Thanh Trúc. Đó là một niềm tự hào cho gia đình chúng tôi. Em được như vậy là một cái quá trình chung sức của hai vợ chồng. Tôi được may mắn luôn luôn là bên cạnh các con, luôn luôn đi theo con và chăm sóc để cho con được học hành tốt nhất, sinh hoạt tốt nhất mỗi ngày như vậy. Bên cạnh đó, trường học và hướng đạo là hai cái luôn luôn đi song song với Dan mà giúp cho Dan tốt và tốt hơn. Đến đây, hẳn quý vị cũng thắc mắc là dự án mà Tạ Di Đan phải hoàn tất trước khi được trao danh hiệu hướng đạo đại bàng là dự án gì? Xin thưa, đó là dự án mà Dan đặt tên là The Pennywise Club, câu lạc bộ đồng bạc thông minh, bắt nguồn từ câu chuyện bố giảng giải cho em nghe về hoàn cảnh khó khăn bất chợt của người đang đi làm, bỗng dưng một ngày bị mất việc. Đây là giai đoạn gay go nhất của dự án vì không ai tin là Dan có thể làm được. Project của em là dạy mấy em ở trong trường của em cái cách thức xài tiền, giống như tiết kiệm để dành 10% tiền mình kiếm được, và mình đầu tư tiền đó vô kỳ được. Em bắt đầu một cái club, Pennywise Club ở trong trường. Pennywise Club rồi trên tiếng Việt là đồng bạc thông minh. Bắt đầu cái Pennywise Club em phải có một advisor. So em là chắc khoảng 3 tuổi, em nói chuyện nhiều cô giáo lắm, có cô giáo nào biết em. Em làm cái project này là 2 năm. Sát cánh cùng Tạ Di Đan trong dự án câu lạc bộ đồng bạc thông minh cũng chính là trưởng hướng đạo Tấn Lưu của Liên đoàn Lam Sơn hướng đạo Việt Nam. Lúc mà em đang xin làm cái project thành lập một club đồng bạc thông minh á, thì chúng tôi cũng rất là ngạc nhiên. Đó, tôi là thiếu trưởng của em. Tôi nói cái này trưởng thấy sao mà nó khó quá. Không biết là ở trên council BSA có chấp nhận cái project này không. Nhưng mà em cứ thử đi. Song song cái đó thì em cũng nên kiếm một cái khác để backup. Nếu mà trên council mà reject á, thì mình có một cái khác để mình backup. Được cái là trên council họ cũng ngạc nhiên cái project của em là cái đồng bạc thông minh. Nhưng mà sau khi họp tới thì họ cũng chấp nhận cái project đó. Thì sau khi mà em thành lập cái club ở trong trường học của em á, thì trên học khu bắt đầu thì họ cũng reject, nhưng mà em cũng xin lỗi xin tới, em cũng trình bày tất cả mọi hoàn cảnh để mà làm cho được cái đó thì rốt cuộc họ cũng chấp nhận. Thế rồi, một ngày nọ, nhân dịp ông John Chiang, Bộ trưởng Tài chánh tiểu bang California xuống thăm miền Nam, Tạ Di Đan mạnh dạn đến gặp ông để trình bày dự án của mình. Ngạc nhiên và thích thú trước sáng kiến khá lạ lùng Pennywise Club, trưởng hướng đạo Tấn Lưu kể tiếp, ông John Chiang nhận lời mời đến trường Tạ Di Đan học để nói chuyện. Sau khi em làm xong cái club của em, đâu vào đó thì em có mời ông John Chiang và ông xuống, và em đang tạ phỏng vấn ông John. Nhờ tạo được tiếng vang như vậy mà dự án đồng bạc thông minh của Tạ Di Đan được chấp nhận cho em trở thành hướng đạo đại bàng. Đối với trưởng Tấn Lưu, Tạ Di Đan là một hướng đạo sinh tháo vát và có óc sáng tạo.
Bởi vì cái đó chưa ai làm bao giờ hết. Coi như em rất là kiên trì, gọi là đúng con đường của hướng đạo là khi mà đã làm cái gì thì làm tới nơi tới chốn. Lúc mà lấy Eagle Scout chỉ trước có mấy tuần lễ thôi, hết hạn để mà nộp đơn lên Council dự thi với lại các project khác để được Hội đồng Hướng đạo Quốc gia Hoa Kỳ chọn lựa đại diện để đi đó. Khi mà chúng tôi nghe anh đang nói là em được Hội đồng Hướng đạo Quốc gia Hoa Kỳ chọn đi báo cáo thành quả của hướng đạo Hoa Kỳ trong năm 2015 tới Quốc hội và Tổng thống Obama, tôi rất là mừng và rất là hãnh diện. Tại vì đang rất là chịu khó và tìm tòi và học hỏi. Cái đầu tiên họ nhìn vô là project có lợi như thế nào, có tương lai như thế nào, phát triển như thế nào. Cái thứ hai là vấn đề học vấn và tư cách nữa. Chỉ còn 2 năm nữa thì Tạ Di Đan sẽ tốt nghiệp trung học và sẽ vào đại học. Tại Hoa Kỳ, thường nhiều hướng đạo sinh một khi bước vào đại học là tạm gác lại sinh hoạt hoặc chuyện nắm đoàn qua một bên. Còn trường hợp Tạ Di Đan thì sao? Even em graduate, always in trong lòng em là em là người hướng đạo, rồi em muốn always help hướng đạo suốt đời của em. Em muốn dùng con đường hướng đạo Đại Bàng để giúp đỡ mọi người. Câu chuyện của một đời sống người Việt khắp nơi tối nay, hướng đạo sinh người Mỹ gốc Việt Tạ Di Đan vào Tòa Bạch Ốc bắt tay Tổng thống Mỹ. Tạm ngưng ở phút này. Thanh Trúc kính chào và xin hẹn lại quý vị tối thứ Năm tuần tới.